bà nội à, con chán nằm trên giường quá, con muốn xuống dưới đất hay nằm gì đó. Bà nội nằm kiểu rồi mi chơi gì nè được không? Chừng nào bà năn nỉ thì tôi lên, bà không năn nỉ tôi nằm ở đây luôn. Mắc cỡ quá con kìa. Con mắc cỡ quá, đừng quay phim con. Hai cái giò làm gì túm chúm là gì? Làm gì nằm chúm chúm là gì? Bà nội bây giờ mùa đông rồi, đừng có cắt lông con nha. Cắt lông con lạnh đó, mà nội đừng có cắt nha. Bà nội đừng quay phim nữa đi, để cho mai lồ nụ chút ấy.